Chào các bạn, mình là Vĩ Crypto và đây là trong bài hướng dẫn ngày hôm nay chúng ta sẽ học cách để tăng cường mức độ bảo mật với Gmail của chúng ta. Nào chúng ta hãy bắt đầu với bài hướng dẫn ngày hôm nay. Chào mừng các bạn đã đến với bài hướng dẫn ngày hôm nay. Để bắt đầu bài hướng dẫn này, chúng ta vào trình duyệt Chrome, gõ gmail.com vào thanh địa chỉ, Enter. Lúc này chúng ta sẽ thấy được giao diện cơ bản trên trình duyệt Chrome của Gmail. Đây là hộp thư đến và chúng ta đang có một email của Google Community Team, và đây cũng chính là email đầu tiên mà tất cả các account mới đều nhận được. Để bắt đầu cài đặt số điện thoại của chúng ta cho Gmail thì các bạn vào trong biểu tượng hình răng cưa này, cài đặt, vào cài đặt lần nữa. Các bạn vào tài khoản và nhập. Trong mục thay đổi cài đặt tài khoản, thay đổi tùy chọn khôi phục mật khẩu. Các bạn chọn thay đổi tùy chọn khôi phục mật khẩu. Các bạn cuộn xuống, cuộn tới phần đăng nhập vào Google. Các bạn sẽ thấy phần số điện thoại khôi phục. Thêm số điện thoại khôi phục để giúp bảo mật tài khoản của bạn. Các bạn bấm vào đây. Các bạn nhập địa chỉ email của mình, password của địa chỉ email, bấm nút tiếp theo. Các bạn bấm vào thêm số điện thoại khôi phục. Tại đây các bạn nhập số điện thoại của các bạn và nhớ là mình sẽ bỏ số 0 đầu tiên. Mình sẽ bấm tiếp theo và chúng ta bấm vào nút nhận mã. Chúng ta hãy quay sang điện thoại. Nhập số xác nhận vào. Các bạn bấm xác minh. Và hiện tại số điện thoại của các bạn đã được thêm vào Gmail của các bạn. Các bạn bấm vào mũi tên lùi lại. Khi các bạn cuộn xuống lại đăng nhập vào Google, các bạn sẽ thấy số điện thoại của mình hiện lên ở số điện thoại khôi phục. Ngoài ra, các bạn có thể tăng mức độ bảo mật của Gmail của các bạn bằng cách thêm email khôi phục để giúp bảo mật tài khoản của bạn. Mục này chúng ta sẽ sử dụng một địa chỉ email khác với địa chỉ email chúng ta đang sử dụng. Trong trường hợp chúng ta không nhớ cách truy cập vào tài khoản Gmail này thì các bạn, và ngoài số điện thoại ra thì các bạn còn có thể sử dụng là địa chỉ email của một người khác hay là một tài khoản khác để lấy lại password để các bạn truy xuất vào lại địa chỉ Gmail của mình. Các bạn bấm vào thêm email khôi phục để giúp bảo mật tài khoản của bạn. Các bạn nhập địa chỉ email và password, bấm nút tiếp theo. Các bạn bấm thêm email khôi phục. Và bây giờ các bạn có thể nhập địa chỉ email khôi phục của mình. Đây chỉ là một ví dụ, các bạn có thể sử dụng một địa chỉ email của người thân hay là địa chỉ email khác của mình. Xong thì các bạn đã thấy là địa chỉ email khôi phục đã hiển thị ở đây. Các bạn bấm lùi lại, cuộn lại về đăng nhập vào Google thì các bạn sẽ thấy hiện tại địa chỉ email khôi phục và số điện thoại khôi phục các bạn đã có. Đây là hai tùy chọn quan trọng nhất để luôn luôn là giữ địa chỉ email của các bạn hoạt động, và trong trường hợp các bạn không nhớ password của mình thì hai tùy chọn này sẽ đảm bảo cho việc mình lấy lại password của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng nhất. Trong bài hướng dẫn tiếp theo, chúng ta sẽ học cách cài đặt địa chỉ email của mình trên máy tính và trên điện thoại di động để chúng ta có thể truy cập địa chỉ email của chúng ta một cách dễ dàng và nhanh chóng nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài hướng dẫn này. Nếu như mà các bạn thấy thích thì like, còn thấy hay thì share, còn nếu như mà thấy thú vị thì comment ở bên dưới nhé.